mưa quá. Thấy ngay đầu dũng gì biết vừa đó rồi đó, cái gì mà chết tắt cái khác nè, bà xã nè, thấy không, bà ẩm tên em vừa tự nhiên phát cái đá luôn. Ồ quá dữ, giống như cái hàng rào vậy á. Vườn nhà mình nói bạn. Bây giờ mưa quá, mưa vô thôi.